Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Hôm nay Bình Khuyên chia sẻ bún măng cho người ăn chay hay mặn đều được. Bây giờ cùng bắt đầu nấu món ngon này cho gia đình nha. Món bún măng chay hay là miếng măng chay thì mình sẽ có bún với lại miếng và không thể nào thiếu măng. Đây mình có hai cái hũ măng này là hũ măng đã chín sẵn rồi. Tức là mình chỉ việc rửa thôi, không có cần phải nấu lại. Trong trường hợp mà mình nấu bằng cái măng khô thì phải ngâm qua đêm, mình phải nấu nhiều lần, cái mình đổ nước ra, mình chế nước mới vô, đổ ra, chế vô, nấu đi nấu lại vài lần thì ra được cái măng đã chín sẵn giống như vậy nè. Hôm nay mình nấu 2 hộp, mỗi hộp như vậy là 180g khối lượng tịnh. Hai cái hũ này nó là 360g. Rồi giá để ăn kèm 300g nấm, đậu hũ thì 400g, rau thì có rau quế với lại rau ngò rí, rồi ngò gai. Nếu như ăn chay trường thì mình không có cho hành mà thay bằng baro. Rồi rau muống bào, rau muống chẻ, còn ở đây là mình nấu bằng cái cần tây đó. Để nấu nước ngọt mình có 350g củ cải trắng, dạng như là vuông vuông đó, cắt nhỏ cho nó ra nước ngọt. Mình cắt như vậy nè. 60g cà rốt, mình cũng cắt vuông luôn. 300g của hành tây, mình chẻ làm tư. 3 củ, chủ yếu là để lấy nước ngọt. Hành tím, nếu ăn chay thì thế bằng hành baro. Cái này mình cắt nhỏ nhỏ ra để chút nữa mình xào nấm. Nhà mình ăn chay cho khỏe, do đó mình ăn từ hành tím luôn. Mình nấu 3 lít nước. Gia vị để nêm mình có 25g đường phèn, 1 muỗng canh muối 20g. Mình cho vô nồi luôn, sau đó cho hết củ cải trắng, củ hành tây, củ cà rốt. Khi mà nước sôi sủi tăm á, mình cho vô. Rồi mình nấu mở nắp ở đây. Trong lúc đó mình sẽ cắt nấm ra. Đây là nấm đùi gà nè. Chị em và các bạn cắt vừa phải thôi. Cái nấm này là ngọt nước lắm mà ăn nó dai dai ngon. Rồi đây là cái nấm hào, người ta còn gọi là nấm sò, thì mình xé ra. Hoặc là cái nấm này cũng ngon. Sau đó cho nó rời từng cái nấm ra nè. Nếu có tàu hũ ki hay là đậu hũ ki đó thì mình nấu thêm lại càng ngon. Khi đó thì anh chị em và các bạn sẽ chiên lên cho nó giòn lên đó. Đậu hũ ki cộng đó, giống hôm trước mình làm cái món gỏi cuốn chay hay là bì cuốn chay. Mình cũng cắt tùy theo thích nè, cắt khúc như vậy. Anh chị em và các bạn có thể tự làm đậu hũ tại nhà bằng cách là gõ tìm trên Google hoặc là YouTube đậu hũ Vành Khuyên, rồi mình coi video làm ra đậu hũ tươi nha. Rồi mình có chanh với ớt, cũng cắt nhỏ ra để ăn kèm. 8 tô, mình cắt 8 miếng chanh. Nồi này sôi, sau khi mình chuẩn bị xong mọi thứ, anh chị em và các bạn nhớ vớt bọt cho sạch nha. Rồi cái mình hạ lửa xuống, mình nấu từ từ ở đây cho nó ra cái nước ngọt. Tiếp theo mình sẽ chiên đậu hũ, cho dầu vô chảo hơi nhiều xíu. Mình chiên nó nhanh á thì đỡ hút dầu. Cho 1 muỗng cà phê muối vừa có tác dụng không văng dầu, đồng thời cho đậu hũ nó có cái vị. Anh chị em và các bạn cũng có thể cho bột bắp. Khi mình thử thấy cái đũa nó sôi thì cho đậu hũ vô chiên. Mình để cho nó rời ra cho nó chín đều đó. Để cho đậu hũ không hút dầu, anh chị em và các bạn nhớ chiên lửa lớn luôn nha. Sau đó mình vớt ra cái rây cho chảy dầu. Vớt xong rồi thì mới tắt lửa thì đậu hũ nó mới không có bị hút dầu.
Tiếp theo mình sẽ chiên nấm. Anh chị em và các bạn chiên luôn trong dầu và chiên lửa lớn luôn, nó không hút dầu. Đừng sợ nó hút dầu, bởi vì khi mình chiên lửa lớn thì nó không hút, còn nếu mình chiên lửa nhỏ là nó hút á. Mình chiên khoảng 1-2 phút là vớt ra liền. Rồi cũng để qua cái rổ luôn cho nó chảy dầu ra. Sau đó mình đổ hết dầu ra. Phi hành tím cho thơm. Có thể cho một muỗng canh dầu ăn vô chảo. Mình đảo cho hành tím nâu vàng thì cũng thơm lên đó. Khi hành nâu như vậy rồi, mình cho măng vô xào. Đảo qua khoảng 1 phút rồi mình nêm. 1 muỗng canh đường khoảng 15g. 1/2 muỗng canh bột nêm nấm. Nhớ đảo không thôi nó cháy đó. 1 muỗng canh nước tương 12ml. Nước tương cho nó thơm. Mình đảo qua xong cái mình cho nấm vô nè. Trộn lại luôn. Xào cho nấm thấm gia vị. Rồi cho đậu hũ. Nãy giờ mình để cái nước nấm nó chảy ra, mình cho vô luôn nè cho nó ngọt. Sau khi mình đảo khoảng 2 phút là mình tắt bếp. Tiếp theo mình làm rau. Là ở đây không có rau muống đó, do mùa đông. Anh chị em và các bạn thấy cái cần tây này mình ăn nó tốt. Và nhớ cắt khúc ra trước khi mình bào. Cũng như là mình lấy cái xơ ra bằng cách là mình tước nó vậy nè. Đó, nó ra cái xơ á. Rồi mình mới bào. Mình ngâm vào trong nước lạnh chút xíu cái nó cong lại chang như là rau muống bào vậy đó. Nãy giờ mình nấu được 1 tiếng rồi đó. Anh chị em và các bạn vớt cái hành tây ra nha. Chừa cái củ cải trắng này thôi. Bởi vì củ cải trắng mình ăn được á. Măng với nấm mình cho vô. Mình chừa đậu hũ lại. Anh chị em và các bạn biết sao mà mình phải chừa đậu hũ không? Bởi vì thứ nhất đó là mình cho vô đây là đậu hũ bị lạc. Thứ hai nữa là nó đục nước. Rồi mình tiếp tục nấu, mở nắp luôn. Mình nêm vô đây 2 muỗng cà phê bột nêm nấm. Thêm 1/2 muỗng cà phê muối nữa. Nếu như mình nấu bằng cái muối bọt hay là muối iốt á, thì 20g muối là đủ. Nhưng mà cái này mình nấu bằng cái muối khoáng, muối hồng Himalaya đó, ăn tốt sức khỏe. Cái nước này nó ngọt quá chừng luôn á. Anh chị em và các bạn không cần cho bột ngọt. Nấu một chút xíu nó cạn, nó sẽ mặn. Thành thử ra mình nêm như vậy là vừa luôn. Giống như mình là ra được 4 lít á, là 8 tô. Nấu ở nhà ăn thì anh chị em và các bạn cứ thấy khi nào nấm với lại măng á nó nổi lên đó là được thì mình để luôn trong nồi, mình múc ra tô. Nhưng mà trong trường hợp nếu mình nấu bán á là mình nấu nhiều lên rồi cũng chờ măng nấm nó nổi lên xong anh chị em và các bạn vớt ra ngoài rồi chỉ chừa cái nước lèo ở bên trong đây thôi. Thì khi nào khách tới thì mình múc ra tô, thì như vậy nó mới không có bị mất vị ngọt của nấm. Mình ăn nấm nó vẫn giòn. Mình trộn nè, rau muống với cần trộn chung lại hoặc là để riêng tùy thích. Cái này để chút nữa mình để bên dưới tô hoặc là mình trộn. Anh chị em và các bạn không thích ăn sống thì mình trộn, hoặc là mình dọn lên bàn cũng để riêng một dĩa đó. Rồi thêm xà lách với lại rau thơm, húng quế, ngò rí, ngò gai.
Chị em và các bạn thấy ngon không nè? Nhìn cái thau rau của mình là thấy thích ăn rồi đó. Ở đây rau quý lắm á. Ở nhà mình á, thì làm một dĩa rau chung gì đó. Còn nếu bán thì mình chia ra từng dĩa nhỏ. Mình vớt ra mình để như vậy nè. Thì lúc nào cần nấu là mình nấu liền, cái nấm với lại măng nó vẫn ngon. 1 teaspoon đường hay là 1 muỗng cà phê đường. Cái này là 5ml. 2 teaspoon nước, tức là 2 muỗng cà phê. Quậy tan. Nước mắm hôm trước mình khuyên chia sẻ rồi, anh chị em và các bạn có thể coi lại video đó để mình làm nước mắm chay nha. Mình lấy 2 teaspoon, tức là 10ml. Quậy tan. Chanh mình sẽ cho từ từ. Nửa muỗng cà phê thôi, hay là nửa teaspoon. Sau đó anh chị em và các bạn nếm lại nha, tùy theo khẩu vị gia đình. Để làm nước mắm gừng, mình cho tỏi, ớt, gừng, xay hoặc là giã nhuyễn. Mình thường xay bằng cái máy này nè, cho nó nhanh. Thì mình cho toàn bộ tỏi, ớt là mình có nước mắm để ăn kèm. Mình đã xong măng nè, đậu hũ nè, nấm, một dĩa rau, ớt với lại chanh ăn kèm với lại nước mắm gừng. Bún khi trộn mình nên cho 1 muỗng cà phê muối trong 2 lít nước. Bún thì mình có thể tự làm hoặc là mình mua về rồi trộn trong nước sôi. Đây là bún mà mình tự làm đó. Anh chị em và các bạn có thể coi lại các cái video làm bún của mình khuyên. Mình cho bún vào tô. Rau mình để một bên. 2 miếng đậu hũ. Măng mình chia cho đủ 8 tô. Rồi nấm. Ở nhà mình thích ăn rau, mình cho rau nhiều đó. Rồi mình cho nước súp nóng hổi lên. Nếu như thích củ cải trắng thì cho thêm 2-3 miếng củ cải trắng nữa. Nhớ cho ngò. Mình có một tô bún thiệt ngon. Chị em và các bạn khi ăn thì cho ớt với chanh. Chị em và các bạn thấy ngon không nè? Ngon ghê chưa? Mình khuyên chúc toàn thể cô bác anh chị em và các bạn cùng gia đình thêm món ngon. Món ăn chay cũng được mà ăn mặn cũng được luôn. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video lần sau. Hấp dẫn chưa nè? Một tô bún thiệt ngon. Có nấm, có đậu hũ, có măng. Mình cho nước mắm gừng. Thanh nhẹ cho ngày rằm hoặc là ngày thường đều được.